Người đàn ông cảm thấy như có thứ gì đó vừa lướt qua. Ngoảnh đầu lên thì thấy một con quái vật trước mặt. Anh ta sợ hãi bỏ chạy, nhưng chỉ còn lại tiếng hét cứu với vang vọng giữa rừng sâu. Mọi người cẩn thận, tôi thấy chỗ này có vẻ nguy hiểm. Đây chính là hang ổ của chúng. Đều là con cháu của chúng. Bên dưới là nước biển, chúng sẽ không thể lên được. Hơn nữa cửa lại đóng, chứng tỏ chúng từ trên xuống đây. Thật không thể tin nổi, sắp nở rồi. Thật là hoàn hảo. Chuyện bắt đầu từ việc một ngư dân vô tình phát hiện mai rùa cổ đại trên một hòn đảo hoang. Tin tức này nhanh chóng lan rộng, thu hút sự chú ý của một nhóm người với niềm tin rằng ở đó cất giấu một kho báu bí ẩn. Không chần chừ, họ lập tức lên đường khám phá. Ngũ Gia, một nhà nghiên cứu di sản, khẳng định tổ tiên ông từng sở hữu một con thuyền cổ có thể đang nằm trên đảo. Nhưng Cao Thành lại cảm thấy có điều gì đó không ổn. Chiếc thuyền đó thuộc thời nhà Tống. Theo lẽ thường, lờ trà hay tơ lụa đều đã mục nát, chỉ còn đồ sứ là đáng giá. Vậy thì điều gì khiến nơi này trở nên đặc biệt? Đi cùng đoàn còn có Hân Hân, một nhà sinh vật học. Sự có mặt của cô khiến mọi người thắc mắc, liệu trên đảo có sinh vật nào kỳ lạ hay không? Thêm một điều khó hiểu, trên bản đồ chính thức, hòn đảo này hoàn toàn không có dấu hiệu tồn tại. Giữa lúc đó, một bóng đen khổng lồ bất ngờ xuất hiện dưới làn nước. Một con cá khổng lồ lao vút lên, lướt qua đầu họ. Nhìn thấy nó, Hân Hân kinh hãi. Thương long, loài cá này đã tuyệt chủng từ 6 triệu năm trước. Nhưng không chỉ vậy, con cá cứ bám theo con thuyền, như thể đang săn mồi. Bất ngờ, một đợt sóng dữ dội ập đến. Con cá khổng lồ lao thẳng từ lòng biển lên và chạm mạnh khiến con thuyền lật úp. Khi tỉnh lại, tất cả đã bị sóng đánh dạt vào bờ. Dù còn hoang mang, họ nhanh chóng nhận ra đây chính là hòn đảo họ đang tìm kiếm. Trước mắt họ là một vùng đất hoang sơ, hùng vĩ, ẩn chứa vô số bí ẩn chưa từng được khám phá. Bước chân vào sâu trong đảo, nhóm thám hiểm sững sờ khi phát hiện hàng loạt di vật cũ kỹ bị bỏ lại. Hân Hân thắc mắc, sao lại có những thứ này ở đây? Cảnh vật hoang sơ, hùng vĩ ban đầu khiến họ trầm trồ, nhưng chỉ trong chớp mắt, sự kinh hoàng đã ập đến. Lôi Tử tách nhóm để đi vệ sinh, nhưng ngay khi anh cúi xuống, một cái xúc tu bất ngờ trườn tới. Con quái thú kiên nhẫn chờ anh ta đi vệ sinh xong, liền kéo Lôi Tử đi mất. Lưu Cường, cứu tôi! Nhưng Lưu Cường vẫn đắm chìm trong điệu nhạc, không hề hay biết chuyện gì vừa xảy ra. Đến khi Lưu Cường quay lại, anh ta phát hiện một cái kén lạ lùng ngay trước mặt. Tò mò quan sát một lúc, anh lại rời đi mà không để tâm đến sự biến mất đầy bí ẩn của Lôi Tử. Chỉ khi cả nhóm nhận ra thiếu người, họ mới vội vã chia nhau đi tìm. Nhưng từ trong bóng tối, một sinh vật khổng lồ đang lặng lẽ rình rập. Đội Thiến vừa mới phát hiện điều chẳng lành, chưa kịp nhắc nhở đồng đội thì Lưu Cường cũng bị lôi đi mất. Không ai biết điều gì đang chờ đợi họ phía trước. Ở một góc khác của hòn đảo, Ngũ Gia cùng một vài người đang ngồi nghỉ thì bất ngờ một cái xúc tu bất minh chậm rãi bò lên mặt Vương Sinh. Đừng động vào tôi! Phiền phức quá! Vương Sinh bực bội hất ra mà không hay biết mối nguy hiểm đang kề cận. Nhưng Vương Bàn Tử lại thấy có một thứ gì đó cực kỳ quái dị đang lởn vởn ngay phía sau Vương Sinh. Không kịp suy nghĩ, anh ta liều phản công. Bất ngờ, Vương Sinh quay ngoắt lại, giận dữ quát lớn, cậu đang làm cái gì vậy hả? Nhưng rồi, họ dần nhận ra xung quanh mình đầy những cái kén khổng lồ. Cảm giác bất an lan tỏa trong không khí. Nhưng trái ngược với sự lo lắng của mọi người, Hân Hân lại vô cùng phấn khích. Đây là một loại trứng và trong trứng là thai, màng bọc bên ngoài chính là vỏ trứng. Cô định lấy mẫu nghiên cứu, nhưng ngay lúc đó, con quái vật khổng lồ bất ngờ xuất hiện ngay trước mắt họ. Không còn lựa chọn nào khác, họ chỉ có thể bỏ chạy. Hân Hân suy đoán có thể do bức xạ khiến sinh vật trên đảo đột biến, tiến hóa thành những con quái vật khủng khiếp. Để sinh tồn, chúng đã dán trứng lên thân cây và đá nhằm hấp thụ nhiệt lượng và tránh bị săn đuổi trước khi nở. Trong lúc hoảng loạn bỏ chạy, Vương Sinh vấp ngã, nhưng vô tình nhặt được một thỏi vàng to. Không chỉ vậy, xung quanh còn có di vật của những người xấu số từng đến đây. Điều này khiến cả nhóm rơi vào tranh cãi kịch liệt. Họ hiểu rõ rằng nơi này cực kỳ nguy hiểm, có thể đánh đổi cả mạng sống. Nhưng rồi, lòng tham hay sự tò mò đã chiến thắng. Họ quyết định tiếp tục tiến sâu vào đảo. Hân Hân đột nhiên trông thấy
một con quái thú khổng lồ ngay phía trước. Cô kinh hoàng hét lên, bỏ chạy thục mạng. Nghe tiếng kêu, cả nhóm lập tức xông lên yểm trợ. Nhưng Vương Sinh đi cuối cùng lại trở thành mục tiêu của quái vật. Đúng lúc nó lao đến, Đội Thiến và Tiểu Siêu kịp thời ra tay cứu viện, nhưng cuộc truy đuổi chưa dừng lại. Cả đội Ngũ Gia đã vô tình xâm phạm địa bàn của bầy quái vật. Chúng xuất hiện từ khắp nơi, điên cuồng tấn công. Một trận chiến ác liệt nổ ra. Một tảng đá bất ngờ rơi xuống, khiến Vương Bàn Tử bị thương ở chân. Nhưng đó chưa phải điều đáng sợ nhất. Ngũ Gia đứng lặng người khi nhìn thấy hình dạng thật sự của loài quái thú này. Không thể đối đầu trực diện, cả nhóm buộc phải rút lui để giữ mạng. Ở một nhánh khác, Đội Thiến, Tiểu Siêu và Vương Sinh đang lần theo bờ sông thì Tiểu Siêu nghe thấy một âm thanh kỳ lạ. Linh cảm có điều chẳng lành, họ định rời đi, nhưng đã quá muộn. Một sinh vật khổng lồ lao đến. Đội Thiến đã không thể thoát khỏi số phận bi thảm. Hân Hân may mắn nấp sau một tảng đá, nhưng quái vật vẫn truy đuổi cô không ngừng. Trong tình thế nghìn cân treo sợi tóc, cuối cùng cô cũng tìm được đường thoát và tái hợp với mọi người. Hân Hân nhận ra sinh vật này thuộc một loài côn trùng cổ đại, từng được ghi nhận trong thời Hán Vũ Đế, sinh sống tại các hẻm núi sâu ở Nam Hải, nhưng đã tuyệt chủng từ lâu. Vậy mà giờ đây, chúng lại xuất hiện trên hòn đảo này. Nhìn thấy hàng loạt cái miệng đang há ra như chờ săn mồi, cả nhóm không dám chần chừ mà nhanh chóng rời đi. Đi đến bờ suối kiệt sức, họ quyết định dừng chân nghỉ ngơi. Vương Bàn Tử dù bị thương vẫn cố đùa để giảm bớt căng thẳng. Hồ một nãy chạy gấp quá, suýt quên mất mình còn một chân bị thương, nhưng chưa kịp thở phào, phía trước lại xuất hiện một hang động đầy bí ẩn. Tiểu Siêu cảm thấy bất an, muốn rời đi ngay lập tức, nhưng đúng lúc đó đội quân quái thú đã đuổi đến nơi. Lại nữa rồi. Vương Sinh vì quá tham lam, quay lại nhặt thỏi vàng, và cái giá phải trả là sinh mạng của chính mình. Sau trận chiến cam go, những người còn sống sót may mắn rút lui vào núi sâu. Trong lúc nghỉ ngơi, Hân Hân phân tích, chúng có tổ chức và ý thức hợp tác rất mạnh. Đây là loài sinh vật đẻ trứng ăn thịt và tiến hóa vô cùng kỳ lạ. Liệu có cách gì khắc chế chúng không? Chúng rất nhạy cảm với natri coir. Điều này có thể liên quan đến địa chất của hòn đảo, có thể là muối hoặc nước biển. Nhìn xem, máu của chúng chứa đồng nên mới có màu này. Điều đó chứng tỏ trên đảo này chắc chắn còn có sinh vật TAS. Không khí căng thẳng bao trùm cả nhóm. Tất cả ánh mắt đều đổ dồn về phía Ngũ Gia. Họ tin rằng ông ta đang che giấu điều gì đó. Rõ ràng Ngũ Gia đã biết hòn đảo này có quái thú, nên mới cố tình mời nhà sinh vật học Hân Hân đi cùng. Nhưng ngay cả ông cũng không ngờ tình hình lại nguy hiểm đến thế. Tôi chỉ biết trên đảo này có thứ rất giá trị, ngoài ra không biết gì thêm. Cao Thành cúi xuống, vớt lên một viên chất rắn màu trắng. Anh trầm giọng, ở đây chắc chắn có sông ngầm kết nối với biển. Lẽ nào đây chính là lý do quái vật không dám bén mảng? Sau khi quan sát kỹ, cả nhóm phát hiện muối biển phong hóa đã phủ khắp nơi. Có thể chính điều này đã khiến lũ quái thú dị hình không thể tiến vào vùng nước này, cảm thấy nơi đây tạm thời an toàn. Cao Thành dẫn mọi người đi dò đường. Họ đi đến một bãi đất trống và phát hiện ra những bức họa kỳ lạ trên vách đá. Những hình vẽ mô tả người dân cổ đại đang thực hiện nghi lễ cúng tế một sinh vật khổng lồ trong thời cổ đại, thường tôn thờ những thứ khiến họ sợ hãi. Khi nhìn đến cuối bức họa, tất cả bàng hoàng. Mục tiêu của lễ hiến tế không phải lũ quái vật dị hình, mà là con cá khổng lồ thương long.
Cao Thành phát hiện trên vách đá có một tấm phù kỳ lạ. Khi anh vừa chạm vào, một cánh cửa bí mật đột ngột mở ra, tưởng rằng đây là lối thoát. Cả nhóm vội vàng tiến vào, nhưng khi vừa đặt chân vào bên trong, một cảnh tượng kinh hoàng hiện ra trước mắt họ. Hàng ngàn quả trứng quái thú trải dài khắp hang động. Không chỉ vậy, bên trong còn có cả quan tài của người xưa. Dường như đây chính là nơi tổ tiên của họ được an táng. Một quả trứng bắt đầu nứt, khiến Hân Hân vô cùng tò mò. Nhưng đúng lúc đó, cả bầy quái thú đã xuất hiện, bao vây lấy họ, không thể đối đầu. Cả nhóm lập tức tháo chạy, nhưng Tiểu Siêu không may đã bỏ mạng. Mau chạy lên đỉnh núi. Họ dốc hết sức leo lên vách núi để tìm đường thoát thân. Vũ Gia vì sức khỏe yếu đã phải dừng nghỉ ngơi, khiến Đại Siêu đi phía sau đã phải hy sinh. Cuối cùng, họ cũng leo lên đến đỉnh. Trước mắt họ, một con thuyền cổ đại hiện ra, vàng bạc châu báu rực sáng trong ánh mặt trời. Họ kinh ngạc nhận ra đây chính là đồ sứ Nhữ Diêu thời Tống, một kho báu vô giá. Nhưng chính lúc này, Ngũ Gia bộc lộ bản chất thật. Cao Thành muốn bảo vệ những văn vật quý giá, nhưng Ngũ Gia lại muốn độc chiếm tất cả. Cuộc tranh cãi nổ ra gay gắt. Bất ngờ một Super U khổng lồ lao tới, Ngũ Gia cứ thế ngã xuống. Cửa hang bị bịt kín. Họ không còn đường lui, chỉ còn cách leo lên đỉnh núi. Dưới chân họ, lũ quái vật đang tràn lên. Tam Nhi quyết định ở lại chiến đấu, cầm chân lũ quái thú, giúp những người còn lại có cơ hội chạy trốn. Nhưng trước mắt họ chỉ còn biển sâu không đáy, không còn lựa chọn nào khác. Cả ba người quyết định liều mình nhảy xuống biển. THNG Long đã chờ sẵn. Khi tỉnh lại, ba người ngồi bơ vơ trên một mỏm đá giữa đại dương. Mệt mỏi, kiệt sức, họ chỉ biết nhìn nhau, hối hận vì đã đặt chân đến hòn đảo chết chóc này. Bất chợt, một chiếc trực thăng xuất hiện ngay trên đầu họ. Hở vẫy tay điên cuồng cầu cứu. Liệu đây có phải là cơ hội sống sót thực sự, hay chỉ là mong muốn cuối đời của họ?